Đang có mặt tại trung tâm thành phố Quy Nhơn ha, và ngày hôm nay mình dẫn mọi người đi ăn hàng. Còn là mình có thể giới thiệu những món ăn ngon nhất và đặc sản nhất của đất Quy Nhơn xinh đẹp này nha, để cho mọi người tới đây thì biết mình sẽ ăn cái gì. Đầu tiên mình đi ăn bánh bèo. Bánh bèo C. Bánh bèo không? Có giá trên này bánh bèo 1.500 một chén, bánh bạc 5.000 đồng một dĩa, bánh gói 3.000, cái bánh đúc 5.000. Có tất cả các loại bánh ở đây luôn nha. Mình về đây phải ăn những cái món xịn rồi cho đi ăn bánh bèo con. Con thích ngồi ăn mát nè, mà từ nhỏ con đã thích ăn bánh bèo rồi. Là bánh bèo là dễ ăn. Rồi mình ăn lúc nào lâu lâu đi học về là thèm ăn bánh bèo mình cũng làm. Dạ, hồi xưa mình ăn vậy ha. Dạ. Ngày cô bán được bao nhiêu chén bánh bèo? Chén Tính ký ký là nhiều nhất. Ký sao? Mà 1.000 mấy chục ký, 30 ký. 30 ký bột là ra được bao nhiêu chén là nhiều? 30 ký là 4.000 bánh. Nói chung là 1 ký là 100 bánh. Mà cũng thấy là cô bán được 29 năm rồi. Nữa chứ mà đây nó ít thâm. Đã quá ha. Từ đời của bà ngoại tới bây giờ luôn mà. Từ đời bà ngoại luôn. Bà ngoại là bà A. Bà A. Bà của bà C. C tức là con gái. Vậy hả, vui vậy. Bà ngoại là bà A. Rồi tới bà má là tên gì, bà B. Đó, đây là anh. Giờ A nói chung A là tên con gái nhưng mà tên mẹ là A nhưng mình C. Chỉ mình nối nghiệp được người về nhà chứ còn không ai nhận hết. Hồi xưa là ông già ông tính đẻ 24 chữ cái nhưng mà đẻ kịp. Mới có 11, 12 đánh ngừng bắt rồi. Con ăn thấy ngon ghê. Ngon con. Ngon là do cái tôm cháy đúng không? Tôm cháy. Mà tôm cháy hả? Giờ Gì là tại nước mắt mình nó ngon nhưng mà có giờ chắc có cái gì sai sót rồi đây dở đâu. dạ. Là do gia vị nêm vô đây. Gia vị thì ngon. Bánh bèo là loại bột trong đó đơn giản ai làm ghim gia vị ngon để nó mới ngon. Đúng không? Chứ cái người bánh bèo là dân gian ai làm. Tại sao phải chọn riêng ngon bây giờ? Do mình gia vị đó mình làm không ngon nên không đạt đâu. Đúng không? Có cái gì giòn giòn này nè. Đó là hành phi. Hành phi mà gạo nữa không? Đó là hành phi hành á, hành phi lên. Chung mình bán món này món bình dân mà món dân gian. Dạ. Con chưa ăn cái bánh này. Bánh này bánh gì? Đây là bánh gói. Bánh gói. Cũng là bánh hồi xưa. Dùng toàn bộ những bánh này là bánh xưa hết. Xưa. Như cái này chỉ quay là sáng kiến những bánh chay. Trong Sài Gòn này con được ăn bánh bạc rồi, bánh bèo, bánh bột lọc, bánh gói thì chưa. Bánh gói thì cũng có, ngon quá. Bánh thịt mặn nữa. Các bé tinh bột có mặt ở trên bàn này đầy đủ nha. Nó là bột nếp á. Bột nếp. Đây Bánh quay bạc này. dạ đó em hả? Bánh bạc. Dạ. Anh đây chở em ở đây mà. Cô có tiệm trong Sài Gòn chứ? Cô mở chi nhánh đi con. Ngon quá. Cái người ủng hộ mình tiếp mở á. Dạ, ăn ngon mà. Ngon không? Ngon mà rất là đặc biệt là vì cái nêm ở đây đúng là không có giống chỗ nào. Bánh này ngon nè, ở trong nguyên con tôm bự quá trời luôn cô. Tôm với thịt đó con. Đúng rồi. Đây, ăn này. Con thích cái nước mắm cực kỳ luôn. Đúng là bánh ngon là một chuyện mà cái nước mắm phải như thế nào nữa. Cũng bình thường, ai làm cũng được. Nhiều người họ chỉ cần đi mua đi làm gia vị ngon là cái bánh nó còn ngon. Bí quyết nằm ở chỗ nước mắm đó. Hello. Mình không dám ăn hết. Chuẩn bị đi anh ơi. No, tại mình còn đi giới thiệu cho Sao giờ ba sao? món lắm ha. Ăn qua bánh gói này thì mình thấy giống bánh giò. Giống bánh giò nhưng mà cái bột ở ngoài thì thơm mùi lá dứa hả? Lá chuối. Lá chuối. Lá chuối. Nó mỡ hành ở trên. Cái lá chuối nó lúc mà mình hấp lên cái lá chuối nó quyện với cái màu bột nó có màu xanh xanh nè. Bạn nào thích ăn bánh giò thì sẽ thích cái bánh gói này. Tương tự như bánh giò ha, nhưng mà cái phiên bản này thơm hơn nữa. Ở ngoài là có mùi thơm lá chuối, ở trên có hành phi và nước mắm mình chan vô. Thử tới cái này nha, bánh bạc. Bạc là một cái phiên bản tương tự như là bánh bột lọc.
cái nhân của nó thì nhẹ nhàng hơn, bánh lọc có nhân thạch đó, nhưng mà cái này thì chỉ có một con tôm nhỏ dầm thôi. Vẫn ăn cùng một cái loại nước mắm, thấy cũng ngon nhưng mà không có xuất sắc bằng bánh bèo. Bánh gói khá lạ nhưng mà đối với mình thì ở đây bánh bèo là ngon nhất, bánh bèo nhất. Chắc bạn mình phải chén. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu món thứ hai đây. Thích ăn này lắm luôn, giống như chả giò, nhưng mà đây là chả ram tôm đất đặc sản của Quy Nhơn. Món này thì ở ngoài Quy Nhơn này rất là dễ tìm. Tôm này là tôm nó sống ở vùng nước ngọt ở gần mấy cái đầm là xong mới mới gọi là giá cao để mà lấy cái tôm lên, sau đó về quấn với lại bánh tráng, ở trong đó sẽ có thịt mỡ làm cho cái chả này nó giòn hơn. Cái món này rất là dễ làm, tức là ai cũng làm được. Chỉ cần mua tôm và cái thịt mỡ và thịt quấn với bánh tráng, chấm với lại tương đen tương đỏ luôn. Ngon lắm. Con tôm đất đó có cái mùi thơm cực kỳ luôn. vỏ của nó rất là giòn. Giòn, cái vỏ nó rất giòn. Rồi cái thịt nó ngọt, không? Giòn tan là ngon lắm. Nó ăn sống luôn. Cái cuốn nó nhỏ, không như món chả giò mình ăn thì không được nhiều. Lần anh ăn kỹ thì mấy chục cuốn này ăn mới ngon. Vẫn ngon. Mình ăn được hai món rồi đó, tiếp theo mình đi ăn gì đó. Cả món bánh xèo. Xèo. Bánh xèo tôm nhảy. Xèo tôm nhảy đi thôi. Theo mình ăn món bánh xèo. Đó, các bạn biết món gì? Người Quy Nhơn cho ai cũng biết món này hết rồi. Nhưng mà Vinh người Sài Gòn ha, ra đây thì Vinh rất là thích món này. Vinh mới hỏi được là tại sao có cái tên như vậy. Món này là bánh xèo tôm nhảy nha. Thì con tôm còn tươi sống luôn, quăng vô trong chảo dầu, xong rồi cái nó nhảy, đậy nắp lại, đổ bột vô, chín luôn. Thế là con tôm rất là tươi luôn ha. Cái món bánh xèo tôm nhảy có cái tên là lý do như vậy. Mình đã từng ăn qua bánh xèo miền Trung rồi, thì cái khổ nó nhỏ vậy, không như bánh xèo Việt Nam mình là to vậy ha. Cái này chắc mình nghĩ là kêu là món bánh tôm thì đúng hơn á, tại nhìn vô trong này toàn là thấy tôm không à, chất lượng lắm luôn. Đặc biệt là có cái miếng bánh tráng rất là to ở đây để mình cuốn chung với bánh xèo nha. Nên là mình có cộng này là rau mầm. Bánh gì? Không ăn luôn. Sao? Mà anh có ở một tách. Cũng được nha. Nước mắm ở đây đậm đà ghê. Có biết cái cách pha như thế nào mà mình nghe mùi mắm rất là thơm. Nổi nhiều, rất là nhiều nổi trong này. Là lý do là tại vì nước mắm Quy Nhơn ngon nữa. Công nhận.
không? Sắp nghỉ nha. Ngon quá. Bánh tráng ở ngoài mềm, xong rồi có cái độ giòn của bánh xèo cho cái cắn một cái hả? Có vừa giòn vừa mềm, nó tan trong miệng mình luôn. Và cái nước mắm rất là ngon nữa. Cho dù đã ăn qua rất là nhiều đồ ăn rồi mà Bình nói là mình người Việt Nam mê đồ ăn Việt Nam nhất. Đồ ăn Việt Nam rất là tinh túy. Mỗi một nơi đều có những cái món đặc sản ha, rất là ngon. Bánh xèo Quy Nhơn thực sự là rất là khác biệt so với bánh xèo ở trong miền Nam của mình. Về cái kích cỡ cũng khác ha, về cái cách ăn mình thấy cũng khác, là mình cuốn với lại bánh tráng như thế này, cho nên mình nghĩ là cái bánh xèo mà làm nhỏ lại cũng có lý do là để cho mình cuốn ở trong này nó ngọt lại hơn. Thành phần rau thì cũng khác nữa nè, ở đây bên đây có thêm rau mầm nữa. Ở trong miền Nam mình đâu có cuốn bánh xèo chung với rau mầm bao giờ đâu ha. Có cả xoài cắt xoài nữa. Giá cho mỗi chiếc bánh xèo ở đây là 26.000 nha mọi người. Giá này mình thấy là khá là hợp lý, bởi vì mấy con tôm tươi mà nhiều như vậy thì chi nó cũng rẻ đó, không hề mắc tí xíu nào hết ha. Mình ăn cái này là cái thứ hai rồi đó. Ok, thôi mình ăn nha. Như vậy là mình ăn được 3 món rồi ha. Bánh bèo rồi, chả ram tôm đất, bánh xèo tôm nhảy. Bây giờ mình đi ăn bún cá hả? Thật. Dạ đúng rồi. Bún cá Quy Nhơn thì bún cá thì mình biết là ở Đà Nẵng cũng có món bún cá nè, mà không biết Quy Nhơn này thì có gì khác biệt hơn. Thì mỗi nơi những cái vùng biển thì đều có chạy cá như nhau, mà cái là cái loại cá, nhưng mà mỗi nơi sẽ là những cái loại cá khác nhau để làm nên. Tức là con cá ở Quy Nhơn sẽ khác con cá ở Đà Nẵng. Dạ, cái là Thì ra cái món chả cá sẽ khác nhau. Dạ đúng rồi. Ok. Mình cũng thích ăn một cái món gì đó nó có nước nóng chút, mình húp thì cũng cảm giác thích hơn ha. Và cái tiệm mình đi là ở đường gì? Dạ, quán bún cá Ngọc Liên ở đường Nguyễn Huệ. Quán bún cá Ngọc Liên đường Nguyễn Huệ. Ok. Nghĩ là nên rất là vừa miệng ở một cái mức căn bản như vậy. Nếu mà bạn nào thích ăn thêm gia vị á, thì đây có rất là nhiều loại gia vị khác nhau, từ mắm tôm, nước mắm mặn tới nước mắm chua ngọt, tới ớt, chanh, các loại luôn, cho thịt ớt vô. Mình nghĩ là mình sẽ ăn thêm một chút xíu mắm tôm cho cái vị nó đậm hơn chút xíu nữa ha. Thì bạn có thể điều chỉnh cái vị theo cái cách mà mình thích ăn như thế nào đó. Công nhận là nêm thêm vô thì đúng như cái khẩu vị của mình thích hơn. Thấm xuống thêm rau để cho ngon. Đi được các mảng rau nha, là mình cảm thấy rất là tin tưởng những cái vùng miền Trung, đặc biệt là những vùng biển á, rau tươi ăn vô nó thơm miệng thơm luôn. Mặc dù nãy giờ mình ăn rất là nhiều rồi ha, nhưng mà qua tới đây là cái món này mình vẫn tiếp tục ăn tiếp, biết sức ở đâu, sức ăn của mình ở đâu ra nữa. Nhiều lịch vậy á, mình ăn quá trời luôn. Ngon. Ngoài món bún cá thì trong nhà hàng còn rất là nhiều những món ăn khác nữa. Nghĩ cả gia đình các bạn nếu mà tới đây Ngọc Liên Nguyên đó sẽ kêu được rất là nhiều món để mình thử.
nhiều loại khác nhau. Vinh thì bây giờ không còn để ăn nữa, nhưng mà Vinh nhìn ở trên cái bản đồ này còn rất là nhiều những món ngon nữa. Là mình ăn được 4 món rồi đó, còn một món nữa là họ mình sẽ giới thiệu cho mọi người để chốt lại hành trình này các bạn. Các bạn no chưa? Mình thì mới có 4 món thì mình còn không ăn nữa, cho nên mình tới có ẩm thực Quy Nhơn. Mình mới biết có 4 món là gì luôn á. Tất cả những các món ăn vặt là đều có ở trong này hết nha, từ mực riêng cho tới chè, cháo, bún, canh, tất tần tật. Mình sẽ đi tìm ăn một món ngọt. Ở đây là mình thấy nãy giờ là không có thiếu món gì hết á. Mà thì mình thì no là mình sẽ đi ăn chè nha, để kết thúc lại hành trình khám phá những món ngon nhất của Quy Nhơn. Như vậy là mọi người đã được biết rất là nhiều những món ăn nổi tiếng ở Quy Nhơn rồi ha. Ngày hôm nay là Vinh nói chung là trình bày đủ ra hết rồi, đã dọn ra hết tất cả những món ngon nhất ở Quy Nhơn rồi đó. Vinh bây giờ là no không thở nổi luôn, miệng thì nói no nhưng mà mình phải ăn thêm cái món chè tham ăn quá. Thật ra thì ăn những cái món mặn rồi thì mình muốn ăn cái món ngọt cho cảm thấy ngon miệng hơn. Vinh đang ở khu phố ẩm thực, như hồi nãy mọi người cũng thấy cái biển hiệu ở ngoài ha. Ở đây là đường Ngô Văn Sở. Thì chốt lại là nếu mà mình không biết đi đâu, đây là đi đông quá mà mọi người một ý là mình cứ vô đây đi thì là sẽ có tất cả đầy đủ các món ăn cho mọi người và đảm bảo là ngon. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Mình hy vọng là mọi người đã có những cái thông tin hữu ích về thành phố Quy Nhơn rất là đẹp, biển đẹp, resort xịn và lại còn có nhiều đồ ăn ngon nữa. Mình rất hy vọng là Vinh sẽ có dịp trở lại Quy Nhơn nhiều lần hơn nữa và làm thêm nhiều tập passport cho mọi người xem. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người.